Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn. Mình là ngôi nhà mơ ước một. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Hôm nay mình xin chia sẻ đến mọi người thêm một cái mẫu nhà hành lang chữ L ở nông thôn. Và với cái mẫu nhà này được rất nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng. Và mình cũng thực hiện một cái video review thực tế cái mẫu nhà này, kèm theo đó là cũng thực hiện một cái phiên bản cái mẫu nhà này rồi nhận được rất là nhiều những lời khen cũng giống như là lời quan tâm của mọi người đón nhận cái mẫu nhà hành lang chữ L này. Và trong đó có bạn Hoàng ở Bến Tre các bạn. Bạn này cũng rất là mong muốn xây dựng theo cái mẫu nhà hành lang chữ L này. Và bạn này nhờ bên mình tư vấn thiết kế lại với một cái sự thay đổi về cái mặt công năng cho cái ngôi nhà này. Đó cũng chính là lý do mà mình thực hiện cái mẫu nhà này lại một lần nữa để gửi đến mọi người tham khảo. Cái mẫu nhà hành lang chữ L mà mình chia sẻ trong cái video này là giả mái Thái, 2 cấp mái nha các bạn. Một cấp mái ở cái vị trí phần sảnh chính và một cái cấp mái Thái tại cái vị trí phần hành lang chữ L ở phía bên tay phải. Và từ cái phần mái Thái này trở ra phía sau là lợp tôn một mái nha các bạn. Mẫu nhà cấp 4 hành lang chữ L vì sao được rất nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng, vì nó rất là phù hợp xây dựng ở những vùng quê nông thôn trên một cái mảnh đất trống, vườn cây, ao cá các bạn. Kèm theo đó là cái việc lưu thông gió và ánh sáng của mẫu nhà hành lang chữ L này nó rất là tốt. Bên cạnh đó cái phần hành lang chữ L này nó phát huy hết cái vai trò sử dụng công năng của nó các bạn. Mình có thể làm một cái bàn thư giãn tại cái vị trí này, và có thể là đặt một cái bàn uống trà, cũng giống như là đặt một cái bàn để mà tiếp đãi khách trong trường hợp nhà mình có đám tiệc các bạn. Chính vì vậy mà cái mẫu nhà hành lang chữ L được rất nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng ở vùng quê nông thôn. Mẫu nhà hành lang chữ L này được thiết kế với chiều rộng mặt tiền là 8m và chiều sâu là 20m nha các bạn, được thiết kế đầy đủ công năng. Cái phần cái sảnh trước là rộng 2,5m, phần sảnh bên 2,5m liên kết thành hình chữ L. Một phòng khách kim, phòng thờ, 3 phòng ngủ, 3 nhà vệ sinh, khu vực bếp, phòng ăn và một phòng sinh hoạt chung nha các bạn. Có thể nói là được thiết kế đầy đủ công năng, rất là phù hợp cho gia đình 2 thế hệ sinh hoạt trong cái ngôi nhà này. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình đi tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà truyền thống hành lang chữ L ở nông thôn này nhé. Về cái chiều cao nền thì được thiết kế là 5 bằng 5 cấp, tổng chiều cao nền là 750. Còn về cái phần thân nhà là cao 3,9m nha các bạn. Còn về cái phần cái cấp mái thứ nhất là cao 2,5m. Từ cái cấp mái này trở ra phía sau là lợp tôn xây thùng một mái. Có thể nói là cái mặt tiền của cái mẫu nhà này được thiết kế rất là đơn giản các bạn, không quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp. Được thiết kế với cái điểm nhấn là cột tròn đôi. Sau đây mình cũng chia sẻ một phần là với những cái cột tròn đôi này thì mình có một cái cách trang trí là mình sơn giả đá cẩm thạch nha các bạn. Hiện nay thì chi phí hoàn thiện sơn giả đá cẩm thạch của một cây cột này ở trên thị trường là nó dao động khoảng 1 triệu đồng một cây nha các bạn. Với cột tròn thì mình chỉ có 2 cái cách trang trí, là cách thứ nhất là sơn màu để tạo cái điểm nhấn, cách thứ nhì là sơn giả đá cẩm thạch. Tuy nhiên lựa chọn cái phương án trang trí cột tròn nào thì nó phụ thuộc vào cái mức độ đầu tư của mình các bạn. Về sơn màu để tạo điểm nhấn thì cái chi phí của nó sẽ thấp. Còn về mình chọn cái phương án là giả đá cẩm thạch thì như mình nói ở trên thì cái giá của nó gồm có vật liệu và nhân công thì khoảng 1 triệu đồng một cây như thế này nha các bạn. Vì cái nền của cái nhà này nó khá là cao, để giúp cho việc an toàn lưu thông trong quá trình đi lại thì mình thiết kế những cái lan can hết nha các bạn. Lan can là một cái cấu kiện mà nó rất là đặc biệt và cũng rất là quan trọng, nó tạo một cái điểm nhấn rất là đắt giá cho cái ngôi nhà của mình. Cụ thể trong cái lan can nhà này thì mình sẽ chọn là những cái lan can bằng cục lam gió 20 x 20 nghệ thuật các bạn. Nó sẽ tạo nên một cái hiệu ứng rất là đẹp và nó sẽ rất là hợp thời tại thời điểm bây giờ, vì những cái cục lam nghệ thuật này hiện nay người ta sử dụng rất là nhiều các bạn, vì nó mang lại một cái hiệu ứng bóng đổ rất là đẹp. Về phần cửa thì mình sẽ chọn cho cái ngôi nhà này là cửa nhôm xin pha màu trắng nhằm giúp cho ngôi nhà này để trở nên thanh mảnh hơn. Còn về cái gạch nền đó thì sẽ được chọn là gạch 80-80 vân giả đá mê bồn, cái nền màu trắng và cái vân mây nó màu ghi nha các bạn.
Còn về trần thì sẽ được chọn là trần thạch cao vượt cấp cho hết tất cả những cái khu vực công năng cho cái ngôi nhà này. Về cái màu sắc thì mình thấy cái màu trắng làm nền nha các bạn. Còn cái màu nhấn lúc này đó tức là màu tím phai môn nha các bạn. Vì cái yêu cầu của cái mẫu nhà này là sao cho nó thật là sáng, và cái tông màu nó cũng rất là nhẹ nhàng và trang nhã. Cái điểm nhấn tiếp theo mà mình muốn đặt để cho cái mặt tiền của cái ngôi nhà này là cái phần mái được lợp ngói hài các bạn. Ngói hài này sẽ được nhấn tại cái vị trí chữ A ở cái mái thái chính và cái mái thái bên các bạn. Ngói hài nó giúp tạo một cái điểm nhấn cho cái chữ A này nó được sinh động hơn và thu hút ánh nhìn của nhiều người hơn. Hiện tại thì cái nhà này nó cũng khá là cao, nó 5 bậc tam cấp, và trong cái trường hợp mà gia chủ mình cái kinh phí mình cao thì có thể thực hiện cái phương án lát 5 bậc tam cấp này bằng đá hoa cương. Còn nếu kinh phí của mình hạn hẹp hơn nữa thì mình có thể lát bằng gạch giả đá nha các bạn, thì nó cũng rất là đẹp và nó giảm cái chi phí cũng khá là nhiều. Để giúp cho việc di chuyển lưu thông và xe và người đi lại được thuận lợi hơn thì mình sẽ làm một cái gam dốc ở phía bên cái hành lang bên tay phải nha các bạn. Sau đây mình chia sẻ một phần mà bà con mình rất là quan tâm về một cái mẫu nhà giả mái thái hành lang chữ L ở nông thôn này nó như thế nào, thì được chia ra làm 2 phần. Phần thứ nhất thì nhân công thì nó sẽ dao động thời điểm bây giờ nó là 1,2 triệu trở lên 1 mét vuông nha các bạn. Còn về hoàn thiện vật liệu và nhân công ở cái thời điểm bây giờ nó khoảng là 4,2 triệu trở lên 1 mét vuông. Vì cái giá bên mình đưa ra là nó cũng tương đối là chính xác khoảng 80% nha các bạn. Nó còn tùy thuộc vào cái địa điểm mà mình xây dựng, cái cách mà mình sử dụng vật liệu và trang trí nha các bạn, thì cái giá này nó có thể tăng giảm chút đỉnh. Để tạo một cái điểm nhấn và giúp cho cái mặt tiền này nó trở nên sáng hơn thì mặt tiền mình sẽ ốp gạch 80-80, tạo những cái khoan bằng cái gạch 80-80 màu ghi các bạn, giúp cho mặt tiền này nó trở nên sáng hơn và cái điểm nhấn của nó được nhiều hơn. Tổng diện tích xây dựng của ngôi nhà này là 160 m² phải không các bạn, và mình tạm tính cho gia chủ là hoàn thiện gồm có vật tư và nhân công là 4,2 triệu 1 m². Như vậy tổng cái chi phí của ngôi nhà này đó là 670 triệu nha các bạn. Tuy nhiên cái chi phí mà bên mình tư vấn là nó chưa bao gồm những cái phần nội thất nha các bạn, như là tủ giường, bàn ghế, lavabo, bồn cầu nha các bạn. Đây chính là một cái chi phí mà hoàn thiện, chưa tính cái phần nội thất vào. Mình chia sẻ thêm một phần nữa là về màu sắc thì do cái mình chủ đích và mình cũng có tham khảo cái ý kiến của chủ nhà về cái màu sắc này. Tuy nhiên trong cái trường hợp mà mình không có yêu thích cái màu sắc này thì mình cũng có thể tiến hành phối lại, thì ngôi nhà của mình nó sẽ trở nên đẹp hơn theo ý muốn của mình hơn nha các bạn. Mẫu nhà này mình tư vấn cho bạn Hoàng ở Cái Bè, Tiền Giang. Sau khi hoàn thành xong cái mẫu nhà này thì mình cũng cảm thấy rất thích các bạn, vì cái độ rộng thoáng của nó và cái vẻ truyền thống của mẫu nhà hành lang chữ L mang lại, và lưu thông gió và ánh sáng thì rất là tốt các bạn. Đây chính là một cái mẫu nhà mà rất là đáng để được xây dựng ở những vùng quê nông thôn. Đó chính là cảm nhận của mình sau khi thiết kế xong cái ngôi nhà này. Việc lưu thông gió và ánh sáng cũng rất là tốt các bạn, đến từ cái khoảng sân trước, cái hành lang chữ L, cái sân sau và cái khoảng ở phía bên trái và bên phải, giúp cho ngôi nhà này nó trở nên sáng hơn và lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Cái điểm đặc biệt của những cái mẫu nhà hành lang chữ L giả mái thái là khi mình đứng tại cái vị trí nào nó cũng phát huy hết cái vẻ đẹp của nó hết các bạn, và mình đứng tại cái góc nhìn nào nó cũng đẹp. Ở đây chính là một cái điểm mà thu hút và ánh nhìn của rất là nhiều người của các mẫu nhà hành lang chữ L truyền thống mang lại. Mình vừa cùng các bạn trải qua phân tích và tìm hiểu một số điểm ở cái mẫu nhà hành lang chữ L truyền thống ở cái nông thôn này. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ gửi đến bạn Hoàng cùng với mọi người tham khảo thêm một cái phương án nữa của mẫu nhà hành lang chữ L truyền thống ở nông thôn để mình lựa chọn và tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước.
Video của mình đến đây là xin kết thúc và bây giờ xin nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Nếu mọi người quan tâm về cái mẫu nhà này thì xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới thì mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người, vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể trình bày hết, chưa có thể bộc bạch hết để mọi người có được một cái sự hình dung được trọn vẹn hơn. Mình xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Và mình cũng xin chân thành cảm ơn bạn Hoàng cùng với gia đình đã tin tưởng và giao cái nhiệm vụ thiết kế cái ngôi nhà mơ ước cho bên đơn vị mình thực hiện. Một lần nữa cảm ơn bạn rất nhiều và cũng rất là hy vọng bạn sớm hoàn thành cái ngôi nhà mơ ước của mình trong một cái thời gian sớm nhất. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm lại một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của mẫu nhà hành lang chữ L truyền thống ở nông thôn mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.